Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ Bảy, ngày 27 tháng 1 năm 2024. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2, 8. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 5, 5. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2391, 4961, 3783. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 1398. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 49444, 83614, 33740, 40888, 71595, 78399, 81277. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 09074, 94545. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 60292. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 77332. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 299997. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 299997.